mía là con không gặm. Quê cho mẹ đi chợ nha, đi chợ mua bánh nha, cái bán để mua thức ăn cho cô nhá. Quạt cu ở đây nhá. Đây đây, cô có cái quạt. Ui dồi quạt. Em cho quạt mía này. Con ngủ phụ mía nhá. Em bye. Nào, bye. Bye nhá. Bỏ mũi ra khỏi nóng nha. Đi chợ về để mua bánh cho cô nhá. Cô ngoan mà.
cu này rằng con của con à? Tao thì đấy. Hello, mày đang ở đâu đấy? Mày ra xử lý cho tao ngay cái vụ này cái. Thế có vụ gì căng thẳng đấy chị? Ok, chị đợi em một tí. Đi vào đây xong đi xuống hộ giờ chị xử lý cái vụ ở dưới này đấy. Đây đi xuống đây đi. Đi xuống đây xử lý cái vụ này. Mẹ dùng cháu đến đòi thằng cu rồi cái thằng cu về ạ. Cái này này, đây nhà nó ở đây này, nhà nó có hai mẹ con ở đây này. Chúng mày không Đưa được ăn cháu này cho đi đâu đi đưa cháu này cho